Hành tinh của chúng ta đã luôn thay đổi, từ những chuyển động kiến tạo sâu trong lòng đất đến những cơn gió thổi qua các đại dương rộng lớn. Trái đất là một hệ thống sống động, không ngừng vận động và thích nghi qua hàng triệu năm. Những chu kỳ tự nhiên như băng hà, núi lửa phun trào và sự tiến hóa của các loài đã định hình nên thế giới mà chúng ta biết ngày nay. Nhưng trong thời đại hiện đại, những biến đổi khí hậu đang diễn ra với tốc độ chưa từng thấy. Sự thay đổi này không còn là một phần của chu kỳ tự nhiên, mà là kết quả trực tiếp từ các hoạt động của con người. Chúng ta đang chứng kiến những thay đổi lớn chỉ trong vài thập kỷ, một khoảng thời gian rất ngắn so với lịch sử của trái đất. Hoạt động của con người hiện là nguyên nhân chính của sự biến đổi nhanh chóng này, từ việc đột nhiên liệu hóa thạch, phá rừng đến sản xuất công nghiệp quy mô lớn. Biến đổi khí hậu không còn là một khái niệm xa vời, mà đang hiện hữu, ảnh hưởng đến mọi ngóc ngách trên toàn cầu, từ thành phố đông đúc đến những vùng hoang sơ nhật. Bằng chứng về sự thay đổi này rất rõ ràng. Băng ở hai cực đang tan chảy với tốc độ báo động, các sông băng rút ngắn lại từng năm và những tảng băng khổng lồ vỡ ra trôi giạt trên đại dương. Mực nước biển dâng cao, đe dọa nhấn chìm các thành phố ven biển, làm xói mòn đất đai và buộc hàng triệu người phải di rời khỏi nơi ở của mình. Thời tiết cực đoan ngày càng trở nên phổ biến, bão lớn, hạn hán kéo dài, lũ lụt và cháy rừng đang định hình lại thế giới của chúng ta, gây thiệt hại nặng nề cho cả con người và thiên nhiên. Các nhà khoa học trên toàn thế giới đều đồng ý, trái đất đang nóng lên nhanh chóng và chúng ta phải chịu trách nhiệm cho phần lớn sự thay đổi này. Những nghiên cứu, số liệu và quan sát thực tế đều chỉ ra rằng hành động của chúng ta đang làm mất cân bằng hệ sinh thái toàn cầu. Hiểu được điều này là bước đầu tiên để giải quyết thách thức lớn nhất của chúng ta. Giáo dục, nhận thức và sự hợp tác là chìa khóa để chúng ta cùng nhau tìm ra giải pháp. Trong hành trình này, chúng ta sẽ khám phá lý do tại sao hành tinh đang nóng lên, từ hiệu ứng nhà kính đến sự tích tụ khí CO2 và các loại khí thải khác trong khí quyển. Chúng ta sẽ tìm hiểu cách mà các hoạt động công nghiệp, giao thông và nông nghiệp góp phần vào sự thay đổi này. Chứng kiến băng tan ở các cục không chỉ là hình ảnh đau lòng, mà còn là lời cảnh báo về những hậu quả lâu dài đối với mức nước biển, dòng hải lưu và khí hậu toàn cầu. Thời tiết cực đoan đang trở thành điều bình thường mới, những cơn bão mạnh hơn, lũ lụt bất ngờ và những đợt nắng nóng kỷ lục đang thử thách khả năng thích nghi của cả con người lẫn tự nhiên. Chúng ta sẽ tìm hiểu tác động đến đa dạng sinh học, nhiều loài động vật và thực vật đang mất đi môi trường sống, các rạn san hô bị tẩy trắng và hệ sinh thái tự nhiên bị đe dọa nghiêm trọng. Những thay đổi này không chỉ ảnh hưởng đến thiên nhiên mà còn có ý nghĩa sâu sắc đối với tương lai của nhân loại, từ sức khỏe, an ninh lương thực đến nơi ở và sinh kế của hàng tỷ người. Nhưng đây không chỉ là một câu chuyện về sự diệt vong, đó là một lời kêu gọi hành động. Chúng ta có cơ hội để thay đổi, để bảo vệ hành tinh cho các thế hệ tương lai. Chúng ta sẽ xem xét các rủi ro đối với sức khỏe, lương thực, nguồn nước và sự ổn định xã hội khi khí hậu tiếp tục thay đổi. Đồng thời, chúng ta cũng sẽ khám phá những cách mà cộng đồng và cá nhân có thể thích nghi, từ việc thay đổi thói quen ăn uống, di chuyển, đến việc xây dựng lối sống bền vững hơn. Các giải pháp nằm trong tầm tay, năng lượng tái tạo, công nghệ sạch và những sáng kiến cộng đồng đang mở ra hy vọng mới cho tương lai. Từ những lựa chọn cá nhân như tiết kiệm năng lượng, giảm rác thải nhựa, đến việc sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường, mọi hành động nhỏ đều góp phần tạo nên sự thay đổi lớn. Đến các chính sách toàn cầu, các quốc gia đang hợp tác để đặt ra mục tiêu giảm phát thải, bảo vệ rừng và phát triển kinh tế xanh. Chúng ta có công cụ để thay đổi hướng đi. Thách thức rất lớn, nhưng nếu cùng nhau hành động, chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt thực sự. Khả năng đổi mới và hợp tác của chúng ta là vô hạn. Những tiến bộ trong khoa học, công nghệ và sự đoàn kết toàn cầu sẽ là chìa khóa để vượt qua khủng hoảng khí hậu. Tương lai phụ thuộc vào những gì chúng ta làm bây giờ. Mọi quyết định, mọi hành động hôm nay sẽ định hình thế giới ngày mai. Hãy cùng nhau bảo vệ hành tinh xanh vì chính chúng ta và các thế hệ mai sau. Sự sống trên trái đất phụ thuộc vào một lớp khí quyển mong giữ đủ nhiệt để giữ ấm cho chúng ta. Lớp khí quyển này hoạt động như một tấm chắn vô hình, bảo vệ hành tinh khỏi sự lạnh giá của không gian và giữ lại nhiệt lượng cần thiết để duy trì sự sống. Nếu không có nó, nhiệt độ trên trái đất sẽ dao động cực đoan, khiến sự sống như chúng ta biết sẽ không thể tồn tại. Các khí nhà kính như carbon dioxide và methane là rất cần thiết. Chúng hấp thụ và giữ lại một phần năng lượng mặt trời, giúp trái đất không bị đóng băng. Tuy nhiên, chúng ta đã làm mất cân bằng tự nhiên này. Khi lượng khí nhà kính tăng lên quá mức, lớp chắn này trở nên dày hơn, giữ lại quá nhiều nhiệt và làm thay đổi khí hậu toàn cầu. Kể từ cuộc cách mạng công nghiệp, việc đột nhiên liệu hóa thạch như than đá, dầu mỡ và khí đốt, cùng với việc phá rừng quy mô lớn, đã thải một lượng lớn khí nhà kính vào không khí. Các hoạt động công nghiệp, giao thông vận tải và nông nghiệp hiện đại cũng góp phần làm tăng lượng khí này, khiến nồng độ carbon dioxide và methane trong khí quyển tăng lên nhanh chóng. Điều này làm tăng hiệu ứng nhà kính, giữ lại nhiều nhiệt hơn và làm tăng nhiệt độ toàn cầu. Các thành phố lớn thường xuyên trải qua những đợt nắng nóng kéo dài,
không khí trở nên ngột ngạt và ô nhiễm, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người và môi trường sống. Ngay cả một sự tăng nho chỉ hơn 1 độ C cũng có những hậu quả lớn đối với khí hậu và hệ sinh thái của chúng ta. Nhiệt độ tăng làm băng tan ở hai cực, đất đai khô cằn, cây cối héo úa và động vật hoang dã phải vật lộn để thích nghi với môi trường thay đổi nhanh chóng. Những thay đổi này không chỉ ảnh hưởng đến thiên nhiên mà còn đe dọa nguồn lương thực, nước sạch và sinh kế của hàng tỷ người trên toàn thế giới. Các nhà khoa học đã theo dõi sự thay đổi này thông qua các lõi băng và dữ liệu khí quyển. Bằng cách phân tích các lớp băng cổ đại ở Nam Cực và Greenland, họ có thể xác định nồng độ khí nhà kính trong quá khứ. Kết quả cho thấy, mức carbon dioxide ngày nay là cao nhất trong ít nhất 800.000 năm, vượt xa bất kỳ thời kỳ tự nhiên nào trước đây. Mối liên hệ là không thể phủ nhận, nhiều khí nhà kính hơn, nhiệt độ cao hơn. Các bản đồ nhiệt toàn cầu cho thấy sự gia tăng nhiệt độ ở hầu hết các khu vực trên trái đất, đặc biệt là ở vùng cực và các khu vực đô thị đông dân cư. Sự tan chảy của các sông băng và băng biển là minh chứng rõ ràng cho sự nóng lên này. Chúng ta đang thực hiện một thí nghiệm chưa từng có trên ngôi nhà duy nhất của mình. Mỗi hành động của con người đều góp phần vào sự thay đổi này, dù là nhỏ nhặt. Tương lai của hành tinh phụ thuộc vào những quyết định mà chúng ta đưa ra ngày hôm nay. Kết quả, mức nước biển dâng cao, thời tiết cực đoan và sự gián đoạn hệ sinh thái đang diễn ra ngay bây giờ. Chúng ta chứng kiến những trận lũ lụt lịch sử, bão mạnh hơn, hạn hán kéo dài và sự suy giảm đa dạng sinh học. Những hiện tượng này không còn là dự báo xa vời mà đã trở thành thực tế hàng ngày ở nhiều nơi trên thế giới. Hiểu khoa học này là rất quan trọng để tìm ra giải pháp. Giáo dục, nghiên cứu và hợp tác quốc tế đóng vai trò then chốt trong việc giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu. Chỉ khi chúng ta hiểu rõ nguyên nhân và hậu quả, chúng ta mới có thể hành động hiệu quả để bảo vệ hành tinh. Thời gian để hành động là bây giờ. Mỗi cá nhân, cộng đồng và quốc gia đều có vai trò trong việc giảm phát thải khí nhà kính, bảo vệ rừng, sử dụng năng lượng tái tạo và xây dựng một tương lai bền vững cho các thế hệ mai sau. Hãy cùng nhau bảo vệ ngôi nhà chung của chúng ta trước khi quá muộn. Không nơi nào biến đổi khí hậu rõ rệt hơn ở những nơi lạnh nhạt thế giới. Băng biển Bắc Cực đang cố lại, để lộ đại dương tới hấp thu nhiều nhiệt hơn và đẩy nhanh quá trình tan chảy. Các tảng băng ở Greenland và Nam Cực đang mật hàng trăm tỷ tấn băng mỗi năm. Nước tấn này, kết hợp với đại dương ấm lên, đang làm mực nước biển dâng cao. Đối với các cộng đồng ven biển và các quốc đảo, mức nước biển dâng cao là một mối đe dọa hiện hữu. Nhà cửa, đất nông nghiệp và nước ngọt đã bị mất. Các trận bão và xói mòn đang trở nên tồi tệ hơn, đẩy hàng triệu người vào nguy hiểm. Sự ổn định cho phép các nền văn minh phát triển dọc theo bờ biển đã biến mất. Từ Miami đến Bangladesh, người dân đang ở tuyến đầu của cuộc khủng hoảng diễn ra chậm chạp này. Những lựa chọn chúng ta đưa ra bây giờ sẽ quyết định liệu biển có đòi lại nhiều đất hơn hay không. Thời gian đang cận dần đối với các cộng đồng dễ bị tổn thương trên toàn thế giới. Biến đổi khí hậu đang làm thời tiết của chúng ta trở nên cực đoan và khó đoán hơn. Những đợt nắng nóng từng phá kỷ lục giờ đây trở nên thường xuyên, đe dọa sức khỏe và tính mạng. Lượng mưa dữ dội hơn, gây lũ quét, trong khi các khu vực khác phải đối mặt với hạn hán kéo dài và khắc nghiệt hơn. Cháy rừng bùng phát mạnh hơn và lớn hơn, được thúc đẩy bởi điều kiện khô hạn. Bão và bão nhiệt đới đang trở nên mạnh hơn khi đại dương ẩm hơn cung cấp nhiều năng lượng hơn. Nông dân, thành phố và toàn bộ các khu vực phải đối mặt với những rủi ro mới khi các kiểu thời tiết thay đổi. Chúng ta đang bước vào một kỷ nguyên mới của sự bất ổn khí hậu. Sự cân bằng tinh tế của tự nhiên đang bị phá vỡ khi các loài vật phải vật lộn để thích nghi với những thay đổi khí hậu nhanh chóng. Những thay đổi này không chỉ là những con số trên biểu đồ hay những dự báo xa xôi, chúng đang diễn ra ngay trước mặt chúng ta, từng ngày, từng giờ. Khi nhiệt độ tăng lên, lượng mưa thay đổi thất thường, các loài động vật phải đối mặt với những thử thách chưa từng có trong lịch sử tiến hóa của chúng. Một số loài cố gắng thích nghi, trong khi những loài khác dần biến mất khỏi những vùng đất mà chúng từng gọi là nhà. Vòng đời không phù hợp, như chim đen sau khi thức ăn của chúng đã hết, đe dọa toàn bộ hệ sinh thái. Khi mùa xuân đến sớm hơn, côn trùng nổ trước khi chim di cư quay về, khiến những tổ chim trống rỗng và những chú chim non không có gì để ăn. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến chim mà còn làm xáo trộn chuỗi thức ăn, tác động dây chuyền đến các loài khác trong khu vực. Sự mất cân bằng này có thể dẫn đến sự suy giảm số lượng loài, làm yếu đi sức mạnh phục hồi của hệ sinh thái. Nhiều loài động vật buộc phải di chuyển, nhưng các rào cản và môi trường sống bị thu hẹp, khiến một số loài không còn nơi nào để đi. Đường cao tốc, hàng rào và các khu đô thị hóa đã chia cắt các hành lang di cư truyền thống, khiến động vật dễ bị mắc kẹt, không thể tìm kiếm thức ăn hoặc bạn đời. Sự cô lập này làm giảm đa dạng di truyền, khiến các quần thể yếu đi và dễ bị tuyệt chủng hơn khi đối mặt với dịch bệnh hoặc thiên tai. Trong đại dương, nước ấm lên gây ra hiện tượng tẩy trắng san hô, biến các grand san hô rực rỡ thành những bộ xương không sự sống. San hô không chỉ là nơi trú ẩn cho hàng ngàn loài sinh vật biển, mà còn là nền tảng của các hệ sinh thái biển. Khi san hô chết đi,
toàn bộ cộng đồng sinh vật biển cũng bị ảnh hưởng, từ những loài cá nhỏ đến các động vật săn mồi lớn hơn. Sự axit hóa đại dương khiến sinh vật biển khó sống sót hơn, đe dọa chuỗi thức ăn. Các loài như sò, ốc và san hô gặp khó khăn trong việc xây dựng vợ và bộ xương, làm giảm khả năng sinh tồn của chúng. Khi những sinh vật nhỏ này suy giảm, các loài lớn hơn như cá, chim biển và thậm chí cả con người cũng bị ảnh hưởng theo. Các ran san hô, rừng mưa của biển đang biến mất, đẩy 1/4 loài sinh vật biển vào nguy cơ. Sự biến mất của các ran san hô không chỉ là mất đi vẻ đẹp tự nhiên, mà còn là mất đi nguồn sống, nguồn thực phẩm và sinh kế cho hàng triệu người trên thế giới. Thành phần hóa học của đại dương đang thay đổi, đe dọa an ninh lương thực cho hàng triệu người. Những cộng đồng ven biển, những người phụ thuộc vào nguồn cá và hải sản, đang phải đối mặt với nguy cơ mất kẻ sinh nhai. Khi nguồn cá suy giảm, giá cả tăng cao và những bữa ăn truyền thống cũng trở nên xa xỉ đối với nhiều gia đình, cuộc khủng hoảng mang tính toàn cầu ảnh hưởng đến mọi hệ sinh thái. Từ băng tan ở hai cực, rừng nhiệt đới bị tàn phá, đến cháy rừng lan rộng, không nơi nào trên trái đất tránh khỏi tác động của biến đổi khí hậu. Mỗi hệ sinh thái bị tổn thương đều kéo theo những hậu quả không lường trước cho toàn bộ hành tinh. Bảo vệ đa dạng sinh học là điều cần thiết cho một hành tinh khỏe mạnh. Mỗi loài, dù nhỏ bé đến đâu, đều đóng vai trò quan trọng trong mạng lưới sự sống. Việc phục hồi rừng, bảo vệ các loài thu phần và duy trì các hệ sinh thái khỏe mạnh là chìa khóa để chống lại biến đổi khí hậu và bảo vệ tương lai của chúng ta. Số phận của động vật hoang dã và nhân loại có mối liên hệ sâu sắc. Khi chúng ta bảo vệ thiên nhiên, chúng ta cũng đang bảo vệ chính mình, bởi vì sự sống của chúng ta phụ thuộc vào sự cân bằng của toàn bộ hệ sinh thái trên trái đất này. Biến đổi khí hậu là mối đe dọa trực tiếp đến sức khỏe, lương thực và sinh kế của chúng ta. Nắng nóng và ô nhiễm không khí làm trầm trọng thêm các vấn đề về hô hấp và tim mạch. Các bệnh như sốt rét và sốt xuất huyết đang lây lan sang các khu vực mới khi nhiệt độ tăng. Hạn hán, lũ lụt và thời tiết cực đoan làm gián đoạn sản xuất lương thực, khiến cây trồng kém tin cậy hơn. Ngành thủy sản bị đe dọa bởi đại dương ấm lên và axit hóa. Thiệt hại kinh tế do thiên tai đang gia tăng, ảnh hưởng nặng nề nhất đến các cộng đồng dễ bị tổn thương. Biến đổi khí hậu đang thúc đẩy di cư khi người dân mất nhà cửa và sinh kế. Bất bình đẳng đang ngày càng sâu sắc, người nghèo nhất phải chịu đựng nhiều nhất mặc dù đóng góp ít nhất. Chi phí nhân lực là rất lớn, đòi hỏi hành động khẩn cấp. Biến đổi khí hậu ảnh hưởng đến mọi khu vực khác nhau, nhưng không nơi nào miễn nhiễm. Châu Phi phải đối mặt với hạn hán và lũ lụt, đe dọa an ninh lương thực và nước. Các sông băng tan chảy ở châu Á đe dọa nguồn nước cho hàng tỷ người, trong khi các siêu đô thị ven biển phải đối mặt với mức nước biển dâng cao. Úc chống chọi với nắng nóng kỷ lục, cháy rừng và hiện tượng tay trắng san hô. Bắc Mỹ chứng kiến hạn hán lớn, cháy rừng và bão mạnh hơn. Ngay cả Bắc Cực cũng đang tàn băng, giải phóng methane và làm mất ổn định cơ sở hạ tầng. Mỗi lục địa phải đối mặt với những thách thức riêng, nhưng tất cả đều liên kết bởi một khí hậu đang thay đổi. Các giải pháp toàn cầu phải giải quyết các thực tế địa phương. Khủng hoảng khí hậu rất đáng sợ, nhưng các giải pháp tồn tại ở mỗi cấp độ. Chuyển đổi sang năng lượng sạch, năng lượng mặt trời, gió và năng lượng tái tạo là điều cần thiết. Các chính phủ phải đặt ra các mục tiêu táo bạo, đầu tư vào cơ sở hạ tầng xanh và hỗ trợ hợp tác toàn cầu. Bảo vệ rừng và phục hồi hệ sinh thái giúp hấp thu carbon và xây dựng khả năng phục hồi. Các thành phố có thể dẫn đầu với giao thông bền vững, không gian xanh và các tòa nhà hiệu quả. Các cộng đồng có thể giảm chất thải, hỗ trợ thực phẩm địa phương và thúc đẩy các chính sách thân thiện với khí hậu. Giáo dục trao quyền cho mọi người hành động. Các lựa chọn cá nhân rất quan trọng, sử dụng ít năng lượng hơn, ăn ít thịt hơn và giảm chất thải đều có tác dụng. Mọi hành động đều có giá trị trong việc xây dựng một tương lai bền vững. Cùng nhau, chúng ta có thể thay đổi hướng đi của hành tinh. Chúng ta đang đứng trước ngã ba đường. Những lựa chọn của chúng ta bây giờ sẽ định hình cuộc sống trên trái đất cho các thế hệ mai sau. Bằng chứng rất rõ ràng, biến đổi khí hậu đe dọa sức khỏe, an ninh và thế giới tự nhiên của chúng ta. Đây không chỉ là một vấn đề môi trường, đó là về công lý, cơ hội và tương lai chung của chúng ta. Chúng ta phải hành động khẩn cấp và đầy hy vọng, dựa vào khả năng đổi mới và hợp tác của mình. Chuyển đổi sang một thế giới ít carbon là một cơ hội để xây dựng các xã hội lành mạnh hơn, công bằng hơn. Mỗi tiếng nói đều quan trọng. Hãy nói về biến đổi khí hậu, yêu cầu hành động và hỗ trợ những người đang dẫn đầu. Thời gian để tự mãn đã hết. Hãy đoàn kết như một cộng đồng toàn cầu để bảo vệ ngôi nhà duy nhất của chúng ta. Tương lai nằm trong tay chúng ta. Chúng ta không được thất bại. Chương tiếp theo là của chúng ta để viết.